Này các thương nhân! Trong video này, tôi sẽ tiết lộ một trong những khái niệm quan trọng nhất mà bạn cần hiểu với tư cách là một nhà giao dịch và nó được gọi là khái niệm tiền thông minh. Cho dù bạn là người mới bắt đầu hay một chuyên gia, hiểu được khái niệm này là rất quan trọng đối với lợi nhuận vì nó cho chúng ta hiểu biết về cách các tổ chức lớn như các ngân hàng lớn thực sự giao dịch thị trường. Vì vậy, hãy bắt đầu. Nhưng trước tiên, nếu bạn đã giao dịch trước đó, tôi chắc chắn rằng hầu hết các bạn đã gặp. Vì vậy, bạn nhìn vào một biểu đồ và bạn đã xác định mức hỗ trợ dựa trên các từ chối trong quá khứ. Sau đó, khi giá của các dự án cấp độ, bạn dự đoán rằng một sự từ xảy ra, điều này dẫn đến việc bạn mở một vị trí bi với một nơi dừng lại ở mức hỗ trợ một chút. Đáng ngạc nhiên, giá không đảo ngược như mong đợi, mà thay mức hỗ trợ đạt được điểm dừng của bạn, chỉ để giá phục hồi theo hướng mà bạn dự đoán ban đầu. Bây giờ, đối với hầu hết các bạn mà tôi đã trải nghiệm điều này, tôi chắc chắn bạn sẽ thấy nó thực sự bực bội. Nhưng điều mà hầu hết các nhà giao dịch không biết là đây thực sự là một chiến thuật thao túng phổ biến mà tiền thông minh được sử dụng để kiểm soát giá cả và đánh cắp lợi nhuận từ các nhà giao dịch bán lẻ như chúng tôi. Và vì vậy, những tiền thông minh này chính xác là tiền thông minh thực sự là các nhà đầu tư có số tiền lớn. Hãy nghĩ về nó như các ngân hàng lớn, tổ chức hoặc quỹ phòng hộ. Và vì vậy, bởi vì các nhà đầu tư này có một lượng vốn lớn để giao dịch, họ thực sự là những người di chuyển thị trường, nghĩa là nếu chúng ta có thể bằng cách nào đó tìm ra cách suy nghĩ hoặc thậm chí tốt hơn, biết chiến lược giao dịch của họ là gì, chúng ta có thể sử dụng nó cho lợi thế của chúng ta và kiếm lợi nhuận. Và vì vậy, với điều đó đã được nói, đây là một số khái niệm tiền thông minh mà bạn phải làm theo để tăng tỷ lệ kiềm chế của mình với tư cách là một nhà giao dịch. Khái niệm tiền thông minh số 1, khu vực cung và cầu. Một trong những khái niệm chính để hiểu cách thức hoạt động của tiền thông minh là cung cấp và cung cấp. Cung cấp nhu cầu là các cấp cho thấy một số tiền đáng kể đang đến trong hoặc ra ở một phạm vi giá cụ thể đó. Điều này cũng có thể được gọi là vùng thanh khoản, vì nó chỉ ra sự hiện diện của thanh khoản, cho thấy rằng các thương nhân thể chế hoặc tiền thông minh có thể nhập hoặc thoát ở mức giá này. Trong tương lai, các khu vực này sau đó có thể được sử dụng làm cấp độ chính để giúp chúng tôi xác định các cơ hội thương mại. Đây là một ví dụ. Vì vậy, trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy ở đây rằng giá được đẩy lên trên, cho thấy có nhiều người mua hơn người bán ở cấp độ này, có nghĩa là nhu cầu và mức độ vượt quá cung, đó là lý do tại sao giá tăng. Và vì vậy, vì điều đó, chúng ta thực sự có thể rút ra một khu vực nhu cầu ở cấp độ này. Ngay trước khi giá tăng lên, tiếp theo, khi giá tiếp cận mức nhu cầu một lần nữa, các nhà giao dịch cung và cầu có thể sử dụng mức chính này như một mục nhập mua có thể, bởi vì giá có xu hướng phản ứng với mức cung và cầu. Và vì vậy, nếu giá được tăng trở lại sau khi đạt mức, họ sẽ kiếm được lợi nhuận. Đây chỉ là một ví dụ về cách các nhà giao dịch có thể tận dụng các khu vực cung và cầu. Bây giờ, tôi chắc chắn một số bạn sẽ nhận thấy, điều này hoạt động rất giống với mức hỗ trợ và kháng cự, và bạn đã đúng. Họ tương tự. Và vì vậy, câu hỏi là, sự và sức đề kháng và cung và cầu là gì? Đây là một câu hỏi mà mọi người vẫn thường bị nhầm lẫn. Vì vậy, câu trả lời cho điều đó là cách họ hình thành. Trước tiên hãy bắt đầu với sự hỗ trợ và kháng cự. Các hình thức hỗ trợ và kháng cự khi giá kiểm tra lại mức tối thiểu 2 lần. Vì vậy, trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đã tăng lên, đi xuống. Sau đó, nó đã đi lên một lần nữa, đánh vào cấp độ trước đó và quay trở lại. Và vì vậy, bởi vì nó đã kiểm tra lại ở cấp độ 2 lần, chúng ta có thể gọi đây là cấp độ kháng cự. Điều tương tự với sự hỗ trợ. Ở đây, chúng ta có thể thấy giá đi xuống, đi lên, trở lại một lần nữa, đạt mức độ và đi lên. Và một lần nữa, bởi vì nó kiểm tra lại ở cấp độ 2 lần. Chúng tôi có thể gọi nó là cấp độ hỗ trợ. Bây giờ, chúng ta hãy so sánh điều đó với cách mức độ cung. Vì vậy, trong bảng xếp hạng này, chúng ta có thể thấy rằng giá đã tăng lên, như được thể hiện bởi nến xanh lớn này, cho thấy rằng có tính thanh khoản đến ở cấp độ này và nhu cầu đó vượt quá nguồn cung. Vì điều này một mình, chúng ta có thể vẽ một khu vực nhu cầu ở cấp độ này. Và đó là nó đơn giản. Chúng tôi chỉ phải tìm một khu vực mà giá di chuyển đáng kể. Điều tương tự với mức cung. Vì vậy, ở đây, chúng ta có thể thấy rằng nguồn cung rõ ràng vượt quá nhu cầu, như được thể hiện bằng giá đi xuống sau khi đạt mức này, điều đó có nghĩa là tiền thông minh hoặc các tổ chức lớn đang bán rất nhiều ở mức giá này. Bởi vì điều này, chúng ta có thể ngay lập tức vẽ một mức cung cấp ở đây. Bây giờ, trong tương lai, giá thực sự có thể phản ứng với cấp độ này và kiểm tra lại nó. Giống như trong ví dụ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đạt mức này và đảo ngược xuống.
Và vì vậy, vì giá hiện đã kiểm tra lại mức này 2 lần, mức cung giờ đây trở thành một mức độ kháng cự. Vì vậy, để tóm tắt, mức cung và cầu thực sự chỉ là mức hỗ trợ và mức độ kháng cự chưa được. Bây giờ, chúng ta hãy chuyển sang khái niệm tiền thông minh số 2, đó là cấu trúc thị trường. Nói một cách đơn giản, cấu trúc thị trường là khái niệm hiểu hành vi, điều kiện và định hướng của thị trường hiện tại. Hãy xem biểu đồ này làm ví dụ. Nhưng trước tiên, bạn nghĩ gì về cấu trúc thị trường của biểu đồ này? Nó có phải là một xu hướng tăng, xu hướng giảm, hoặc đi ngang? Bây giờ, tôi chắc chắn rằng hầu hết các bạn sẽ trả lời các xu hướng tăng. Và nếu bạn đã làm, bạn đúng. Đây thực tế là một xu hướng tăng. Tuy nhiên, lý do mà thị trường đặc biệt này được coi là một xu hướng tăng không phải vì nó chỉ đơn giản là đi lên, mà là vì cấu trúc thị trường. Nếu bạn sẽ chặt chẽ với phong trào của thị trường, chúng ta có thể thấy rằng nó tiếp tục hình thành cái được gọi là mức cao cao hơn và mức thấp cao hơn. Đây là ý nghĩa của điều đó. Đầu tiên, giá di chuyển lên trên, trở lại, nhưng vẫn ở trên mức thấp trước đó của giá. Tiếp theo, chúng ta có thể thấy nó đã đi lên và vượt qua các mức cao trước đó, hình thành mức cao hơn. Sau đó, nó đã trở lại, vẫn còn trên mức thấp trước đó, đi lên và vượt quá mức cao trước đó, tạo thành một mức cao cao hơn, do đó thuật ngữ, mức cao cao hơn và mức thấp cao hơn. Bây giờ, sự phá vỡ của các mức cao trước đó cũng được gọi là sự phá vỡ cấu trúc. Và khái niệm tương tự cũng hoạt động cho các xu hướng giảm. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao thấp hơn và mức thấp thấp hơn. Mặc dù cũng tạo ra sự phá vỡ cấu trúc đối với nhược điểm, do đó tại sao thị trường này được xác định. Vì vậy, một khi bạn đã hiểu khái niệm về cấu trúc thị trường, đã đến lúc chuyển sang khái niệm tiền thông minh. Số 3, được gọi là thay đổi nhân vật. Nói một cách đơn giản, sự thay đổi của nhân vật là khi giá vi phạm cấu trúc thị trường trước đó. Thông thường, đây có thể là một dấu hiệu cho thấy xu hướng tổng thể đang thay đổi. Hãy xem xét một ví dụ. Vì vậy, trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang hình thành mức cao thấp hơn và mức thấp thấp hơn, cho thấy xu hướng giảm. Tuy nhiên, tại một số điểm, chúng ta có thể thấy rằng sau khi giá hình thành mức thấp thấp hơn ở đây, giá đã tăng lên, nhưng lần này nó đã vượt qua mức cao trước đó vào thời điểm này. Lưu ý rằng trước đó, ta luôn xoay sở để nói dưới mức cao trước đó, nhưng lần này nó đã phá vỡ nó. Và đây là những gì chúng ta gọi là một sự thay đổi của nhân vật. Và như đã thấy trong ví dụ này, khi giá đã phá vỡ các mức cao trước đó, nó đã đi xuống, vẫn ở trên mức thấp trước đó, đã đi lên và phá vỡ trên mức cao trước đó. Vì vậy, bây giờ chúng ta có một sự phá vỡ cấu trúc hình thành sau khi thay đổi nhân vật. Và vì điều này, bây giờ người ta đã xác nhận rằng cấu trúc thị trường có sự chuyển đổi từ xu hướng giảm sang một xu hướng tăng. Bây giờ, một trong những lý do chính về lý do tại sao hiểu được cấu trúc thị trường là rất quan trọng là để chúng tôi thực sự có thể xác định các vị trí thích hợp để thực hiện. Tôi chỉ đảm nhận các vị trí được liên kết với cấu trúc hiện tại. Vì vậy, nếu cấu trúc thị trường là tăng giá, thì chúng tôi chỉ tìm cách đảm nhận các vị trí. Và nếu cấu trúc thị trường là giảm giá, chúng tôi đang tìm cách chỉ đảm nhận vị trí bản thân. Vì vậy, bây giờ chúng tôi đã thành thạo tất cả các yếu tố cần thiết. Các khái niệm tiền thông minh, hãy xem làm thế nào chúng ta có thể thực hiện điều này. Vì vậy, bước đầu tiên trong chiến lược giao dịch của chúng tôi là chúng tôi cần xác định một xu hướng. Bây giờ, chúng ta hãy nhìn vào biểu đồ này ở đây. Chúng ta có thể thấy mức giá đó tăng lên, làm cho một sự quản lý để duy trì ở trên mức thấp trước đó. Tiếp theo, nó đi lên, tạo ra một sự phá vỡ cấu trúc và hình thành các mức cao cao hơn. Và sau đó, price đã giảm, vẫn ở trên mức thấp trước đó, quay trở lại và tạo ra một cấu trúc khác, và hình thành mức cao cao hơn. Vì vậy, bây giờ chúng ta có mức cao cao hơn và mức thấp cao hơn, đó là một đặc điểm của một xu hướng tăng. Bây giờ một khi chúng tôi tìm thấy xu hướng, bước tiếp theo là quyết định khi nào nên giao dịch. Vì vậy, đối với chiến lược nhập cảnh của chúng tôi, trước tiên chúng tôi cần phải phân tích biểu đồ. Chúng ta có thể bắt đầu bằng cách vẽ các mức quan trọng tồn tại trong biểu đồ. Và trong trường hợp này, chúng ta có thể ngay lập tức thấy rằng có một vài lĩnh vực cung và cầu mà chúng ta có thể vẽ. Đầu tiên, chúng ta có thể thấy cấp độ nhu cầu ngay tại đây, ở đây và ở đây. Như chúng ta có thể thấy, giá hướng lên trên sau khi đạt được các cấp độ đó, chỉ ra nhu cầu mạnh mẽ. Tiếp theo, chúng ta cũng có thể phát hiện ra một vài mức cung quan trọng. Chúng tôi có một ngay tại đây và ở đây. Bây giờ, một khi chúng tôi đã xác định tất cả các mức cung và cầu chính ở phạm vi giá này, cuối cùng chúng tôi có thể tìm kiếm tín hiệu nhập. Nhưng trước tiên, bởi vì cấu trúc thị trường cho thấy một xu hướng tăng, điều đó có nghĩa là chúng tôi hoàn toàn chỉ thực hiện các vị trí. Vì vậy,
chúng tôi biết rằng tại các khu vực mà chúng tôi đã rút ra, tính thanh khoản cao hơn có mặt, có nghĩa là có khả năng giá có thể kiểm tra lại các cấp độ đó một lần nữa trong tương lai. Vì vậy, hãy xem những gì. Được rồi, vì vậy chúng ta có thể thấy rằng giá đã tạo ra một sự kéo lại. Vì vậy, bây giờ, chúng tôi đang tìm cách xem liệu giá có kiểm tra lại mức này không. Và để làm điều, chúng ta cần chờ xác nhận thêm. Và trong trường hợp này, chúng ta thực sự có thể phát hiện ra một mô hình nhấn chìm tăng giá, đó là một mô hình nến trong đó một ngọn nến màu đỏ xuất hiện, tiếp theo là một ngọn nến màu xanh lá cây lớn hơn nhấn chìm nến trước đó. Điều này xác nhận chúng ta rằng có động lực tăng giá khi giá chạm vào mức nhu cầu. Vì vậy, hãy tóm tắt lại những gì chúng tôi hiện có. Đầu tiên, chúng tôi có một xu hướng tăng như thể hiện bởi cấu trúc thị trường, điều đó có nghĩa là chúng tôi chỉ tìm kiếm một mục mua. Thứ hai, chúng tôi đã xác định nhiều khu vực cung và cầu. Và thứ ba, chúng tôi có một mô hình nhấn chìm tăng giá được hình thành khi giá đạt được khu vực nhu cầu mới nhất của, và vì vậy tôi tự tin vào việc đảm nhận một vị trí mua ngay tại đây. Bây giờ tôi sẽ. Và như bạn có thể thấy, thiết lập này cho chúng ta một chiến thắng tốt đẹp. Hãy xem xét các biến thể. Vì vậy, một lần nữa, bước đầu tiên là tìm kiếm một sự hấp dẫn nhận dạng. Và trong biểu đồ này, chúng có thể thấy rằng giá ban đầu tạo ra mức cao hơn và mức thấp cao hơn. Phục vụ rằng thị trường ban đầu hướng tăng. Tuy nhiên, chúng tôi nhận thấy rằng một sự thay đổi của nhân vật đã xảy ra khi giá giảm, phá vỡ dưới mức thấp trước đó, hình thành mức thấp thấp hơn. Điều này cho chúng ta thấy rằng thị trường hiện đang có xu hướng giảm. Có nghĩa là chúng tôi đang tìm cách chỉ đảm nhận các vị trí bán. Bây giờ, một khi chúng tôi đã xác định, bước tiếp theo là phân tích biểu đồ bằng cách vẽ các cấp chính. Và ở đây, chúng ta thực sự có thể phát hiện ra một vài mức cung và cầu, điều này cho thấy có tính thanh khoản cao tại các khu vực đó, điều này khiến giá di chuyển đáng kể. Bây giờ, hãy xem những gì xảy ra. Vì vậy, chúng ta có thể thấy ở đây rằng giá tiếp cận mức cung cấp đầu tiên này. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là nó sẽ tự động kiểm tra lại cấp độ này. Chúng tôi cần xác nhận thêm. Và trong trường hợp này, ta thực sự bỏ qua cấp độ này và chỉ đơn giản là vượt qua. Bây giờ, bạn đã đảm nhận một vị trí bán ở đây mà không cần xác nhận, cuối cùng bạn sẽ thua. Đó là lý do tại nhận thêm là quan trọng trước khi giao dịch. Tiếp theo, chúng tôi có giá đạt mức cung cấp khác ở đây. Nhưng lần này, chúng ta thực sự có thể phát hiện ra một mô hình pin 3 giảm giá khi cách tiếp cận giá cả, được đặc trưng bởi một ngọn nến có một cơ thể nhỏ và một chặng đường dài. Về phía ưu tú, báo hiệu sự từ chối đi xuống. Và vì vậy, bởi vì tín hiệu xác nhận giảm giá xuất hiện dưới dạng giá, chạm vào cấp độ, bây giờ chúng ta có thể có một vị trí ngắn ngay tại đây. Đối với tổn thất dừng của chúng tôi, có thể đặt nó một chút so với khu vực cung ứng và đặt mục tiêu lợi nhuận của chúng tôi ở cấp độ nhu cầu gần nhất. Và như bạn có thể thấy, giao dịch cuối cùng đã mang lại lợi nhuận. Bây giờ, hãy nhớ rằng, tất cả các giao dịch mà tôi đã cho thấy bạn chỉ là những ví dụ mà giao dịch đã thành công. Nếu bạn thực hiện chiến lược này trong biểu đồ, thực sự, bạn sẽ chịu một số tổn thất, bởi vì không có chiến lược nào là chính xác 100%. Đó là lý do tại sao quản lý rủi ro và đặt một điểm dừng thích hợp là rất quan trọng. Và đó là kết thúc bài. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã xem. Nếu bạn, nó chỉ mất 2 lần nhấp, nhưng nó có ý nghĩa rất lớn đối với tôi và bạn. Cho đến lần sau.